Chắc hẳn bạn không ngờ rằng chính những việc bạn vẫn làm mỗi ngày lại đang âm thầm gây hại cho lá phổi của mình. Không khói thuốc, không nhà máy, nhưng vẫn đang hít vào những tác nhân gây tổn thương mà bạn hoàn toàn không hay biết. Theo thống kê từ Tổ chức Y tế Thế giới, ô nhiễm không khí cướp đi sinh mạng của hơn 4,2 triệu người mỗi năm trên toàn cầu. Nhưng đó mới chỉ là bề nổi. Những mối nguy đang ẩn nấp ngay trong chính ngôi nhà của bạn, văn phòng bạn ngồi, hay thậm chí là thói quen bạn vẫn nghĩ là vô hại. Trong video hôm nay, mình sẽ cùng bạn khám phá 7 thói quen cực kỳ phổ biến mà hầu hết chúng ta đều mắc phải và chúng đang âm thầm phá hủy hệ hô hấp của bạn từng ngày. Đặc biệt, thói quen thứ 5, dù rất nhiều người đang làm mỗi sáng, có thể khiến bạn thực sự bất ngờ. Đừng bỏ lỡ nhé! Vì hiểu được điều này, bạn có thể bảo vệ sức khỏe bản thân và cả gia đình ngay từ hôm nay. 1. Hít thở qua miệng thay vì mũi. Thói quen nhỏ hậu quả lớn. Bạn có từng nhận ra rằng mình thường xuyên há miệng để thở, nhất là khi ngủ, làm việc căng thẳng hoặc tập thể dục không? Nghe có vẻ vô hại, nhưng đây là một trong những thói quen âm thầm gây hại cho phổi nhất hiện nay. Thực tế là mũi chính là máy lọc không khí tự nhiên và cực kỳ hiệu quả của cơ thể. Khi bạn thở bằng mũi, không khí sẽ được làm ấm, làm ẩm và lọc sạch tới 80% bụi bẩn, vi khuẩn và các tác nhân gây dị ứng trước khi vào phổi. Còn khi bạn thở bằng miệng, mọi thứ từ vi khuẩn, bụi mịn đến không khí lạnh khô sẽ đi thẳng vào hệ hô hấp, khiến phổi dễ bị tổn thương hơn rất nhiều. Một nghiên cứu của Đại học Harvard chỉ ra rằng những người có thói quen thở bằng miệng có nguy cơ mắc các bệnh hô hấp cao gấp 3 lần so với người thở bằng mũi. Ngoài ra, thở miệng lâu dài còn có thể dẫn đến khô cổ họng, viêm amidan, hôi miệng và thậm chí ảnh hưởng đến cấu trúc khuôn mặt ở trẻ em. Nghe thì đơn giản, nhưng việc tập lại thói quen thở bằng mũi có thể là bước đầu tiên để bạn bảo vệ phổi một cách tự nhiên nhất. Và thói quen tiếp theo thậm chí còn âm thầm hơn. 2. Ngồi gù lưng cả ngày, thói quen sát thủ cho lá phổi. Phải thú thật luôn, đây là tội đồ mình dính mỗi ngày. Ai mà chưa từng ngồi gù lưng như con tôm khi làm việc, học bài hay cắm đầu vào điện thoại thì giơ tay nào. Nghe có vẻ vô hại, nhưng tư thế này lại gây ra hậu quả nghiêm trọng cho hệ hô hấp. Khi bạn ngồi cong lưng, lồng ngực bị ép chặt lại, khiến phổi không thể giãn nở hết cỡ. Kết quả, lượng oxy vào cơ thể có thể giảm tới 30%, còn khí CO vai độc hại thì kẹt lại bên trong phổi. Và khi phổi không được thở đúng cách, khả năng trao đổi khí sẽ yếu dần. Bạn dễ cảm thấy đuối sức, khó thở, thậm chí mệt mỏi chỉ sau vài bậc cầu thang. Nhưng khoan đã, đó mới chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Tư thế sai kéo dài còn có thể gây biến dạng cột sống, ảnh hưởng đến tim mạch và khiến chất lượng cuộc sống giảm sút nghiêm trọng. Nếu bạn cũng đang ngồi gù khi xem video này, ngồi thẳng lên đi nào. Vì đó chính là bước đầu tiên để bảo vệ lá phổi của bạn. 3. Dùng nước hoa và xịt khử mùi quá thường xuyên, thơm nhưng độc hại. Này, ai mà không muốn mình luôn thơm tho, dễ chịu suốt cả ngày. Nhưng bạn có bao giờ nghĩ rằng mùi hương ngọt ngào ấy lại đang bí mật phá hoại phổi của bạn mỗi ngày không? Theo Hiệp hội Phổi Mỹ, có tới 85% các sản phẩm làm đẹp như nước hoa, xịt khử mùi, dầu gội, chứa các hợp chất hữu cơ dễ bay hơi. Những kẻ thù vô hình của hệ hô hấp. Khi bạn xịt nước hoa lên da, quần áo hay trong không khí, khoảng 20% lượng hóa chất sẽ ngay lập tức khuếch tán vào không khí bạn hít thở, đi thẳng vào phổi mà bạn không hề hay biết. Sốc hơn nữa, một nghiên cứu quy mô lớn tại Na Uy theo dõi 6.000 người trong 20 năm cho thấy phụ nữ sử dụng chất tẩy rửa và xịt khử mùi thường xuyên có chức năng phổi, giảm tương đương với việc hút 20 điếu thuốc mỗi ngày. Đúng vậy, 20 điếu mỗi ngày mà không cần châm lửa. Không chỉ ảnh hưởng đến phổi, những hóa chất này còn có thể gây kích ứng da, mắt, thậm chí là nội tiết tố. Khoan đã, nếu bạn thấy những thông tin này hữu ích, hãy ấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những bí mật sức khỏe quan trọng khác nhé. Giờ thì tiếp tục với thói quen số 4. Một hành động nhỏ mà gần như 99% người Việt đang làm hàng ngày mà không hề nhận ra hậu quả. 4. Không làm sạch điều hòa và quạt thường xuyên, ô vi khuẩn ngay trong nhà bạn. Bạn có nhớ lần cuối cùng mình vệ sinh điều hòa hay quạt là khi nào không? Nếu phải suy nghĩ quá lâu để trả lời, thì bạn đang nguy cơ cao hít phải hàng tá vi khuẩn mỗi ngày rồi đấy.
Điều hòa và quạt nếu không được vệ sinh định kỳ sẽ trở thành ổ chứa bụi bẩn, nấm mốc và vi khuẩn. Mỗi lần bạn bật máy, những hạt bụi siêu nhỏ cùng tác nhân gây hại này sẽ bay thẳng vào không khí và tất nhiên vào luôn cả phổi. Một nghiên cứu thực hiện tại Singapore chỉ ra rằng có tới 80% bệnh nhân hen suyễn gặp tình trạng nặng hơn khi sống trong môi trường có điều hòa không được làm sạch thường xuyên. Không chỉ ảnh hưởng đến người có bệnh lý, những hạt bụi siêu mịn này còn âm thầm phá hoại phổi của người khỏe mạnh, đặc biệt là trẻ nhỏ và người già. Dọn dẹp định kỳ không chỉ giúp máy hoạt động tốt hơn, tiết kiệm điện, mà còn trực tiếp bảo vệ sức khỏe hô hấp của cả gia đình. Và giờ đến thói quen số 5, nghe thì vô hại, nhưng có thể đang khiến hàng triệu người vô tình hủy hoại phổi của mình mỗi sáng. 5. Nấu ăn không mở máy hút mùi. Đây rồi, thói quen số 5 mà mình hứa sẽ khiến bạn bất ngờ. Bạn có nghĩ rằng nấu một bữa cơm cũng có thể hại phổi không? Khi nấu ăn, đặc biệt là chiên, rán, nướng, nhiệt độ cao sẽ tạo ra các hạt siêu mịn PM2.5, loại bụi mịn nguy hiểm có thể xuyên sâu vào phổi và thậm chí vào máu. Nghiên cứu gây sốc. Nấu ăn trong 1 giờ không mở máy hút mùi có thể làm nồng độ PM2.5 tăng gấp 10 lần so với tiêu chuẩn an toàn của WHO. Và đây chưa phải là cuối cùng. 6. Tập thể dục ngoài trời vào giờ cao điểm, khi tốt lại thành hại. Tập thể dục là thói quen tuyệt vời để duy trì sức khỏe, nhưng nếu chọn sai thời điểm, bạn có thể đang vô tình làm hại chính lá phổi của mình. Rất nhiều người có thói quen chạy bộ hoặc đạp xe vào lúc 7-8 giờ sáng hoặc 5-6 giờ chiều, đúng vào khung giờ ô nhiễm không khí cao nhất trong ngày, do lượng xe cộ đông đúc. Điều đáng lo ngại là khi vận động, nhịp thở của bạn tăng gấp 10-15 lần, đồng nghĩa với việc lượng không khí và cả các chất độc hại mà bạn hít vào cũng tăng theo cấp số nhân. Thay vì nạp thêm oxy, bạn lại đang bơm bụi mịn, khói xe và khí độc thẳng vào phổi. Nguy cơ không chỉ dừng lại ở mệt mỏi hay khó thở, mà còn có thể dẫn đến viêm phổi, hen suyễn hoặc tổn thương phổi mãn tính nếu duy trì lâu dài. Giải pháp đơn giản, hãy chọn thời điểm ít xe cộ hơn. Và giờ là thói quen cuối cùng, nghe thì rất bình thường nhưng lại có thể là nguy hiểm nhất trong danh sách này. 7. Bỏ qua việc vệ sinh răng miệng đúng cách, hại phổi mà bạn không ngờ tới. Nghe thì có vẻ chẳng liên quan, nhưng sức khỏe răng miệng và phổi thực sự gắn bó chặt chẽ hơn bạn tưởng. Khi bạn bỏ qua việc đánh răng, xúc miệng đúng cách, vi khuẩn, đặc biệt là loại gây viêm nướu, sẽ không chỉ trú ngụ trong miệng. Chúng có thể di chuyển xuống đường hô hấp và gây nhiễm trùng phổi. Một nghiên cứu từ Đại học Yale cho thấy, người mắc bệnh nướu răng có nguy cơ bị viêm phổi cao 4,5 lần so với người có răng miệng khỏe mạnh. Vi khuẩn từ miệng có thể xâm nhập vào phổi qua dịch tiết hoặc khi bạn hít vào trong lúc ngủ. Thống kê tại Việt Nam cũng khá đáng sợ. 90% người dân mắc các vấn đề về nướu, nhưng chỉ khoảng 15% đi khám răng định kỳ. Nên nếu lần tới nha sĩ bảo bạn đánh răng 2 lần mỗi ngày, đừng nghĩ họ chỉ lo cho nụ cười của bạn. Họ đang cứu luôn cả lá phổi đấy. Vệ sinh răng miệng tốt, bảo vệ hô hấp hiệu quả hơn bạn tưởng. Vậy là chúng ta đã cùng điểm qua 7 thói quen âm thầm tàn phá phổi mà hầu hết chúng ta đều mắc phải. Từ việc thở qua miệng, ngồi gù lưng, đến nấu ăn không mở máy hút mùi, tất cả đều có thể thay đổi ngay từ hôm nay. Bây giờ mình muốn hỏi bạn đã mắc phải bao nhiêu thói quen trong 7 thói quen này? Hãy comment để mình biết nhé! Và nếu video này hữu ích, đừng quên ấn like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những video sức khỏe bổ ích khác. Video tiếp theo mình sẽ chia sẻ 5 loại thực phẩm giúp làm sạch và tái tạo phổi tự nhiên. Những siêu thực phẩm có thể giúp phổi bạn khỏe mạnh trở lại. Nhấn vào video bên cạnh để xem ngay nhé!